Xin chào tất cả mọi người, mình là Nguyễn Trúc Anh hay mọi người có thể gọi mình là Alex. Và hôm nay mình rất vui lòng khi có mặt ở đây với vai trò là một diễn giả của TEDx Vinschool Smart City. Nhưng mình sẽ không ở đây với vai trò là chỉ một diễn giả, mình còn ở đây với vai trò là một người kể chuyện, sẽ kể cho các bạn nghe về một câu chuyện thần thoại. Thần thoại Hy Lạp xưa kể rằng có một ngôi sao đã xin vị thần rớt thay đổi vị trí của mình trên bầu trời. Ngôi sao đã nói rằng: con không thích đứng ở góc đường chân trời, ở đó không có gì nổi bật cả. Trước một câu hỏi mà có đôi phần đòi hỏi của ngôi sao thì mọi người nghĩ là ông thần rớt, ông ấy có tức giận không? Hay là ông ấy sẽ trả lời như thế nào với cả ngôi sao nhỏ ấy? Vị thần rớt đã trả lời rằng: quan trọng là bản thân con có tỏa sáng ở nơi mình đang đứng hay không. Nhưng mà mình thấy câu trả lời này thật là bất thường. Tại vì là làm sao mà một ngôi sao có thể tỏa sáng khi đứng ở góc chân trời bằng những ngôi sao đứng ở trong chính giữa bầu trời được, đúng không nào? Tại vì rõ ràng vị trí đấy dễ thấy hơn. Vậy thì cuối cùng, đứng ở vị trí nào thì ngôi sao sẽ tỏa sáng? Đây là một câu hỏi mà nó đã làm mình trăn trở suốt 3 năm qua. Và nó làm mình mang tới một cái phép so sánh giữa con người chúng ta với cả chính những cái ngôi sao đấy. Nếu một ngôi sao cần một vị trí đắc địa trên bầu trời để có thể tỏa sáng, vậy thì chắc hẳn con người chúng ta cũng sẽ cần một môi trường đắc địa để có thể phát triển. Và bây giờ thì hãy cùng mình đến với hành trình 3 năm của mình để trả lời cho câu hỏi: đứng ở vị trí nào thì ngôi sao sẽ tỏa sáng? Ở trong môi trường nào thì con người sẽ phát triển? Quay lại một chút về năm chuyển cấp giữa 2 và 3 của mình đã chuyển từ trường Vinschool Time City sang Vinschool Smart City. Và đây là một cuộc thay đổi không thể ngờ đến của mình. Tại vì trước đó mình đã có một kế hoạch hoàn hảo rằng nếu mình tiếp tục học cấp 3 tại Vinschool Time City thì mình sẽ sống như thế nào. Kế hoạch hoàn hảo của mình đã xây dựng những mối quan hệ này, tích cực tham gia các câu lạc bộ sự kiện và chinh chiến tại mọi cuộc thi mình có thể tham gia, cũng như là xây dựng một cái profile học tập hoàn chỉnh. Và lúc đấy mình đã nghĩ rằng là nếu mọi chuyện cứ như dự tính của mình thì chắc chắn mình sẽ có một hồ sơ hoàn hảo để đi du học. Thế nhưng mọi người ạ, con tàu của mình đã chật khỏi đường dây khi mình bắt đầu lại từ con số 0 tại môi trường mới. Lúc ấy mọi người biết không, một cô gái 14 tuổi lần đầu tiên đối diện với cả một sự thay đổi ngoạn mục trong cuộc đời như thế, mình đã rất lo lắng. Vì mình nghĩ là tại sao mọi thứ lại không như mình mong muốn? Đáng nhẽ mọi thứ phải như những gì mình dự định. Và lúc ấy mình đã nghĩ rằng môi trường này mới lạ với mình quá, mình chưa biết gì về nơi đây, mình không quen ai ở đó cả, liệu là mình có thể hòa hợp với cả môi trường mới này hay không? Và mình cũng rất lo lắng rằng là ở trường mới thì các câu lạc bộ, các sự kiện sẽ diễn ra sao. Có lẽ là mình phải bắt đầu từ đầu, phải xây lại một hồ sơ từ đầu. Thế nhưng lúc ấy mình đã nghĩ rằng là có khi nào là tôi nên từ bỏ cái mong muốn đi du học, từ bỏ cái mong muốn xây dựng một cái hồ sơ học tập thật là xuất sắc hay không? Tại vì cố gắng bao nhiêu cho đủ nếu như tôi đã mất đi những cái tài nguyên vốn có ở trường cũ. Thế nhưng mà mọi người ạ, nếu sự cố gắng chỉ nhỏ đến mức mà mọi người có thể đong đếm được là bao nhiêu cho đủ ấy, thì nó sẽ không bao giờ là đủ. Mình đã phải cố gắng bằng tất cả những gì mà mình có. Và lúc đấy tinh thần mình đã vực dậy khi mà mình nghĩ rằng là bắt đầu từ con số 0 thì sao? Thì mình bắt đầu lại từ đầu thôi, vẫn có thể mà. Hay là đứng trước những khó khăn thì có lẽ là ta phải cố gắng gấp đôi so với bình thường. Và cái giây phút mà mình còn ở đây để có thể cố gắng tiếp tục thì mình vẫn chưa mất gì cả. Và tất cả những cái suy nghĩ đấy nó đã vực mình dậy, nó đã làm cho mình nghĩ rằng là ok, mình còn nhỏ mà mình vẫn có thể tiếp tục được, mình vẫn có thể cố gắng. Và mình nghĩ rằng là câu chuyện sắp tới đây về hành trình 3 năm thay đổi của mình từ năm cấp 2 lên cấp 3 sẽ là câu trả lời chính xác nhất cho những cái suy nghĩ này, rằng nó có đúng đắn hay không. Ở năm cấp 2, mình đã ở trường cũ, mình đã tham gia vào hội đồng học sinh của nhà trường. Và lúc đấy mình đã nghĩ rằng là một người mà cống hiến nhiều như mình, tham gia nhiều câu lạc bộ như mình thì chắc chắn là mình sẽ đỗ. Nhưng mà không mọi người ạ, như mọi người đã thấy ở trên màn hình đây, mình đã không đỗ.
Và họ đã nói rằng là bạn đã không vượt qua vòng đơn này. Và mình đã nghĩ rằng là nếu mà mình không vượt qua thì có lẽ là mình sẽ không bao giờ vượt qua cả. Nhưng mà câu trả lời đã khác khi mà mình lên năm cấp 3. Dù ở một môi trường hoàn toàn mới, mình chưa biết hội đồng học sinh bên đó hoạt động ra sao, nhưng vì sự cố gắng và tiếp tục tham gia tranh cử một lần nữa, mình đã đạt được danh hiệu Phó Chủ tịch của hội đồng học sinh. Đây là tấm ảnh trước hôm mình đi thi giải văn tại trường cũ. Lúc đấy mình đã nghĩ rằng là ôi bây giờ tôi được điểm cao nhất cái đội tuyển đó thì chắc chắn là tôi sẽ có giải, thậm chí là được giải nhất. Nhưng mà một lần nữa không mọi người ạ. Mình đã trượt và trượt hoàn toàn, mình còn không được giải khuyến khích. Và lúc ấy mình đã nghĩ rằng là có lẽ văn học không dành cho mình. Mình là một người thất bại trong môi trường con đường văn học. Thế nhưng mà một lần nữa khi lên cấp 3, mình đã đạt được giải 3 trong cuộc thi. Và đó là lần đầu tiên mình thi giải văn sau cái thất bại đó, là lúc mình học cấp 3 tại Vinschool Smart City. Và lúc đó mình rất là bất ngờ. Và một điều bất ngờ hơn nữa mọi người biết là gì không? Đó chính là năm nay mình đã tiếp tục đạt được giải nhì. Và một điều nữa mình nghĩ đây là một cái thành công đáng nói đến nhất của mình. Đó chính là xây dựng các mối quan hệ tại trường mới. Khi ở môi trường cũ, mình có rất nhiều bạn bè, có rất nhiều mối quan hệ thầy cô, các anh chị đi trước. Và mình đã nghĩ rằng là nếu mà sang một môi trường mới thì mọi người có giống như môi trường cũ không nhỉ? Không biết là mình có hòa hợp được với mọi người ở đây không? Và đây chính là câu trả lời. Mình đã xây dựng được một nhóm bạn và một tập thể lớp rất tốt đẹp. Và hiện giờ chúng mình vẫn còn tiếp tục chơi và tiếp tục nói chuyện với nhau. Vậy thì có lẽ là qua câu chuyện của mình thì mọi người đang nghĩ rằng là sao con bé này vô lý vậy nhỉ? Sao cô bé này lại có thể nói những lời này? Tại vì làm sao khi mà ở một môi trường cũ, khi mà có rất nhiều nền tảng, có rất nhiều sự hỗ trợ cũng như là sự chuẩn bị trước, thì mình lại không thành công, mình lại gặp nhiều thất bại như thế. Nhưng khi đến môi trường mới, một môi trường mình phải bắt đầu từ con số 0, thì mình lại đạt được nhiều thành công. Có lẽ là mọi người đang thắc mắc như vậy đúng không? Vâng, nhưng sau một hành trình 3 năm cố gắng cũng như mình có mặt tại đây với những thành công mình đang có, mình nhận ra rằng là vấn đề không nằm ở môi trường, vấn đề nằm ở chính bạn. Nếu bạn là một người tài giỏi, bạn là một người có rất nhiều sự hỗ trợ, nhưng bạn lại không có sự cố gắng, bạn không nỗ lực hết mình, thì bạn vẫn sẽ có thể thất bại. Nhưng khi bạn có sự cố gắng thì dù có ở một nơi mà bạn không hề biết, bạn gặp rất nhiều khó khăn, nhưng bạn cũng có thể thành công ở môi trường đó. Và ở đây thì tôi muốn nhấn mạnh một điều rằng môi trường hay bất cứ sự vật sự việc gì cũng có thể thay đổi theo thời gian. Nhưng có một thứ không bao giờ được thay đổi, đó chính là niềm tin và sự nỗ lực của chính bạn. Và tôi có mặt ở đây, tôi cũng muốn đưa đến một số những cái giải pháp cũng như là những cái điều mà tôi đã rút ra được từ hành trình cố gắng nỗ lực của mình. Đầu tiên đó chính là tỏa sáng nhất ở nơi bạn đang đứng. Thay vì là nản chí khi mà gặp khó khăn trước mắt từ những cái môi trường sống, từ ngoại cảnh, thì chúng ta nên tạo ra giá trị dù ở bất cứ đâu. Có thể là bạn gặp rất nhiều khó khăn và bạn chưa thể thành công ngay lập tức được, tại vì bạn đến một môi trường mới mà. Nhưng hãy cố gắng tạo ra giá trị ở bất cứ đâu, vì quan trọng nhất là chúng ta có cố gắng và có tạo nên được điều gì hay không. Còn điều đó sau này thời gian sẽ trả lời rằng chúng ta có thành công hay không, nhưng chúng ta phải cố gắng để tạo ra giá trị đã. Tiếp theo đó chính là lập kế hoạch rõ ràng để phù hợp với cả môi trường mới mà mình đang sống. Thay vì việc là chúng ta luôn cứ mông lung nghĩ rằng là bây giờ mới có lạ quá, như là mình đã nghĩ trước đấy, bây giờ mới lạ quá mình phải làm gì đây, thì thay vì mông lung, chúng ta hãy bình tĩnh, vững vàng và tìm ra giải pháp phù hợp. Giống như bản thân mình, khi nghĩ đến là mình sẽ học cấp 3 tại trường cũ thì mình cũng đã có một con đường, các mục tiêu cũng như là những cái lối đi cho mình. Thì khi sang trường mới mình cũng vậy, mình cũng sẽ tiếp tục lập ra những kế hoạch từng bước một để đạt tới thành công. Và cuối cùng đó chính là trau dồi bản thân để dù bạn có đứng ở đâu đi chăng nữa thì bạn cũng có thể tỏa sáng. Thay vì là chúng ta luôn luôn sợ hãi, chúng ta bỏ cuộc khi mà nó quá khó khăn,
thì tại sao chúng ta không tiếp tục tập trung vào bản thân và bỏ mặc đi những cái vấn đề đến từ ngoại cảnh? Có lẽ là mọi người thường sợ hãi những cái thứ ngoại cảnh, ví dụ như là không có ai giúp đỡ, không có ai hỗ trợ, hay là mình kém may mắn. Thì tại sao chúng ta không tập trung vào chính bản thân chúng ta, cái người sẽ quyết định được thành công? Tại sao chúng ta không tập trung vào chính điều đó? Vâng, và từ nãy đến giờ có lẽ là tôi đang hơi đắm mình trong vai trò là một diễn giả thay vì là một người kể chuyện. Thế nên là bây giờ chúng ta sẽ quay lại với vai trò là một người kể chuyện của tôi. Vậy thì không biết là mọi người có thắc mắc về diễn biến tiếp theo của câu chuyện giữa thần rớt và ngôi sao nhỏ không? Mọi người có nghĩ là ngôi sao sẽ bị trừng phạt, hay là ngôi sao sẽ có thể tỏa sáng, hay là ngôi sao cứ mãi buồn tủi khi mà mình đứng ở góc đường chân trời? Và để kể tiếp câu chuyện này thì tôi tin rằng mỗi người trong chúng ta chính là ngôi sao nhỏ ấy. Và chúng ta hãy viết tiếp nên cái kết bằng chính sự nỗ lực và cố gắng để tạo nên giá trị, để thành công của chính mình. Vâng, và đứng ở đây khi mà gần kết thúc 3 năm cấp 3 của mình ở ngôi trường mới, và tôi khẳng định rằng là tôi hoàn toàn phát triển vô cùng tốt ở đây. Vậy thì tôi chỉ muốn đưa ra một thông điệp cuối cùng dành cho mọi người rằng một câu hát mà tôi vẫn luôn thích, đó chính là: phải chăng cái cách ta vỡ tan định nghĩa ta đã sống thế nào? Phải chăng cái cách ta đứng lên định nghĩa ta sẽ sống ra sao? Có thể sự thất bại của bạn ngày hôm nay đã phản ánh một hành trình trước đó của bạn. Thế nhưng để khẳng định mình là ai và định hướng cho mình, khẳng định mình có thành công trong tương lai hay không, thì điều đó phải là ở chính bạn quyết định, và bạn sẽ là người khẳng định nên điều đó. Vậy nên đó chính là tinh thần của Unwavering, không lay chuyển. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã lắng nghe ạ.